one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you and hope that deep inside. Our spirits will be climbing to a sky lit up with diamonds. When I make love to you tonight, tonight I celebrate my love. And that midnight sun is gonna come shining through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you. Tonight we will both discover our friends turn into lovers. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you. And that midnight sun is gonna come shine. Distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. I celebrate my love for you. Trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế dù mặn dù đắng dù cay. Mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời, hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha. Ôi à, à, à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Hai bên gia đình, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cũng rất ân tình, cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em à, anh nghĩ chúng ta, anh nghĩ chúng ta sẽ để hai nhà bàn chuyện thông ra. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời, hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha. Ôi à, à, à.
bất duyên tơ hồng. Nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh, người em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi. Sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Cần có nhau. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Hôm nay là 27 tháng 3 năm 2022, ngày 25 tháng 2 năm nhâm dần. Đây sẽ là một của hai họ, chàng trai có tiếng người là chú Châu. Đó là lý do của hôm nay. Sau đây xin giới thiệu đây là chồng cô Ba. Cô gọi là chị Ba, chị Ba. Giới thiệu lên cái mình vỗ tay đi. Ở đây là cô Sáu. Cô Sáu của mình giới thiệu thì ở đây là Phu Gia, nó biết rồi. Đây là cô Tư, đây là cô Sáu. Đây là bà Thảo luôn.
Cái này có 6 quả. Cái nào lớn giới thiệu trước thì hai, giới thiệu trước là 2 quả trái cây cầu cao. Kết thành rồng thì 1 quả bánh, 1 quả trầu rượu, 1 quả sơ gà và 1 quả bánh bánh bía thì nó là bánh. Cái này nãy quên nói là bánh bánh cưới, bánh bánh kem. Đấy, chúng ta có 6 quả. Cái thứ hai là một cặp nhẫn bạch kim, ba là một cái chuyện cổ. À, 20 triệu. Thế thì báo cáo nhà gái là đàn trai xin trình xin lễ xong, nhường lời lại nhà gái. Rồi, cảm ơn bên đàn trai. Bây giờ chúng ta tiến hành mở quả được không ạ? Nên bắt đầu cái đó thì gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh
đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống, và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu, và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu, và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Mình hẹn hò đã bao mùa mưa xanh nồng, ngày dịu dàng anh đón đưa ngày mưa anh chờ. Từng ngày em quá dặn người lòng yêu thêm cuồng đời. Qua rồi ngày dài lang thầm cô đơn lạc lối, giờ này là phút say tình anh dâng đầy. Em có đồng ý về một nhà cùng cho anh nụ cười để giấc mơ anh mơ nay không còn xa xôi. Xa xôi em ơi, anh đã mơ được kề bên nâng niu em suốt cuộc đời này. Những lúc em níu anh sẽ luôn luôn ở đây. Anh mơ về một mái ấm ngay có em và bay che ta. Ngoài kia giông tố chỉ cần em hãy ôm anh chặt thôi. Anh sẽ là của gì em thôi suốt cuộc đời còn lại. Ước muốn được dẫn em đi muôn nơi cùng anh, cho anh là bờ vai sẽ chia để nhường tựa những tháng năm. Kề bên anh nhớ nói lời hẹn nữa bên nhau trọn đời. Một nhà cùng anh hãy cho anh nụ cười để giấc mơ anh mơ nay không còn xa xôi. Xa xôi em ơi, anh đã mơ được kề bên nâng niu em suốt cuộc đời này. Những lúc em níu anh sẽ luôn luôn ở đây.
anh mơ về một mai ấm áp có em và bay trẻ thơ. Ngoài kia giông tố chỉ cần em hãy ôm anh chặt thôi. Anh sẽ là của riêng em thôi suốt quãng đời còn lại. Ước muốn được dẫn em đi muôn nơi cùng anh. Cho anh là bờ vai sẽ chia để nhường tựa những tháng năm. Kề bên anh nhé nói lời hẹn ước bên nhau trọn đời. Mùa gì em thôi suốt quãng đời còn lại. Ước muốn được dẫn em đi muôn nơi cùng anh. Cho anh là bờ vai sẽ che để nhường tựa những tháng năm. Kề bên anh nhé nói lời hẹn ước bên nhau trọn đời. Trần gian mẹ cha anh đã thưa rồi, chầu cầu anh cũng mua rồi. Chừng nay mình thành thân anh ơi. Vì anh yêu em, yêu em, yêu em nhất trên đời. Thương em chẳng đổi rời. Cuộc tình thật thà nay đã trao anh rồi. Ngày mai dù là khổ đau buồn vui, dù giàu có hay nghèo khó cũng vậy thôi. Chỉ cần bên nhau đến mai sau. Yêu nhau thương nhau đến bắt đầu. Tình này trọn đời cũng chẳng phải uổng màu. Thành thật là mình mãi thuộc về nhau. Là sống thật hạnh phúc bên cạnh nhau. Bên lâu lời thôi, lời đồng ý để rước em về nhà anh. Mình thương nhau đã lâu rồi, mình yêu nhau cũng lâu rồi. Chừng nay mình thành thân đấy thôi. Ngại gian khó em ơi, anh sẽ khiến em được vui. Là người hạnh phúc nhất ở trên trần gian. Mẹ cha anh đã thưa rồi, chầu cầu anh cũng mua rồi. Chừng nay mình thành thân anh ơi. Vì anh yêu em, yêu em, yêu em nhất trên đời. Thương em chẳng đổi rời. Cuộc tình thật thà nay đã trao anh rồi. Ngày mai dù là khổ đau buồn vui, dù giàu có hay nghèo khó cũng vậy thôi. Chỉ cần bên nhau đến mai sau. Yêu nhau thương nhau đến bao đời. Tình này trọn đời cũng chẳng phải. Nhà trai ok, chuẩn bị làm lễ cho đi. Là mình mãi thua. Là sống thật anh cũng bên cạnh nhau. Có cái là 87 cho lắm. Hồi nãy thì có đi qua nhưng mà không có bài lễ 87 của Quốc Khánh. Chờ mãi một lời thôi, lời đồng ý để rước em về nhà anh. Mình thương nhau đã lâu rồi, mình yêu nhau cũng lâu rồi. Chừng nay mình thành thân đấy thôi. Ngại gian khó em ơi, anh sẽ khiến em được vui. Là người hạnh phúc nhất ở trên trần gian.
mẹ cha anh đã thưa rồi, chầu cầu anh cũng mua rồi, chờ ngày mình thành thân anh ơi. Vì anh yêu em, yêu em, yêu em nhất trên đời, thương em, thương em trong đời. Bây giờ mình phép cho họ nhà trai tôn nhiệm chú bác lên tặng quà cho hai cháu. Là sống thật hạnh phúc bên cạnh nhau. Anh yêu em, yêu em, yêu em nhất trên đời, thương em, thương em chẳng đôi giời, cuộc tình thật thà này đã trao em rồi. Ngày mai dù là khổ đau buồn vui, dù giàu có hay nghèo khó cũng vậy thôi, chỉ cần bên nhau, bên nhau, bên nhau đến mai sau, yêu nhau thương nhau đến bạc đầu, tình này trọn đời cũng chẳng phải uổng màu. Thành thân là mình mãi thuộc về nhau, là sống thật hạnh phúc bên cạnh nhau, bên nhau. Con đường dù là đôi khi
like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I'd never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say, when I see you.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau.
edge of the knife and it hurts just a little. And I know, and I know, and I know, and I know that I can't be your friend. It's my head or my heart and I'm caught in the middle. My hands are tied but not tied enough. You're the high that I can't give up. Tình yêu vẫn luôn tồn tại với những nguyên lực giá trị cũng như là ý nghĩa của nó.
những tình yêu. Ngày hôm nay, ngày 27 tháng 3 năm 2022, chúng ta ngồi lại với nhau ở nơi đây để cùng chúc mừng cho hạnh phúc của đôi Ngân, Lê Bảo và Thủy Tiên. Và ngay giờ phút này, không để cho quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta hãy cùng nhau hướng mắt về phía cổng chính, dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón sự hiện diện của đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi lễ ngày hôm nay. Chủ thể Lê Bảo và cô dâu Thủy Tiên. Kính thưa cô dì chú bác, bạn bè thân hữu của hai họ, hôm nay ngày 27 tháng 3 năm 2022, nhằm ngày 25 tháng 2 năm Nhâm Dần, ngày mà hai cháu Lê Bảo và Thủy Tiên chính thức thành thân sau quá trình tìm hiểu, hai nữa đã ghép lại thành một. Đó là lý do mà gia đình chúng tôi cùng với bên đàn gái tổ chức một buổi tiệc mừng, mời bà con thân hữu và bạn bè tới cùng chung vui. Mong rằng các bạn và cô dì chú bác nhiệt tình và vui vẻ với gia đình trong cái ngày vui hôm nay. Xin ơn. Xin được cảm ơn những lời phát biểu hết sức chân thành vừa rồi đến từ thân phụ của chú rể. Tiếp theo phần nghi lễ, xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng nhau tiến đến gắp bánh để cùng chia ngọt sẻ bùi qua nghi thức cắt bánh tình yêu. Xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng nhau tiến đến gắp rượu. Tên Lê Bảo và Thủy Tiên chính giờ phút này đây đã trở thành hiện thực. Kể từ đây, ngoài sự yêu thương cảm thông thì đó còn là trách nhiệm của hai tiếng vợ chồng. Chúng ta hãy cùng nhau cầu chúc cho cô dâu và chú rể luôn đầy đầy tình yêu thương và trọn vẹn tình hạnh phúc. Kính thưa quý vị, cô dâu và chú rể đang tay trong tay nhau đầy đầy những nghi lễ hạnh phúc trên khắp ruộng tình yêu. Khoảnh khắc này đây, giây phút này đây sẽ càng tuyệt vời và hạnh phúc hơn nữa khi nhận được một tràng pháo tay chúc phúc đến từ tất cả quý vị. Xin mời quý vị và chú Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sân khấu vừa rồi cũng đã khép lại phần nghi thức lễ tân hôn của chú rể Lê Bảo và cô dâu Thủy Tiên. Xin được cảm ơn cô dâu và chú rể cũng như hai bên gia đình đã tin tưởng và lựa chọn trung tâm hội nghị tiệc cưới Amy Forever để tổ chức niềm vui ngày hôm nay. Và xin mời hai anh chị hãy cùng trở về với hôn tiệc để cùng chung vui và nhận được những lời chúc mừng đến từ các vị khách quý. Ok, 1, 2, 3, vô!
uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi. Vô nè. 1, 2, 3 go. Xây đắp duyên tình cho anh được yêu em mãi, hãy cùng anh đi khắp chân trời mới, dù cho đèo cao lên non xuống biển, nguyện thề anh chỉ yêu em, mặc cho trùng dương giống gió bụi mờ, suốt đời yêu mãi em thôi. Cho anh được yêu người ơi, nhớ thương ngồi thương nhớ tràn về, cho anh được yêu người ơi, tình này muôn kiếp không phai. Cho anh được yêu người ơi, nhớ thương ngồi thương nhớ tràn về, cho anh được yêu người ơi, tình này muôn kiếp không phai. Yêu em nồng say khắp nhân gian như không còn ai, em như nàng tiên đã cho anh bao niềm lưu luyến. Xin em đừng xa để phong ba không quay về đây, xin em đừng xa, xin đừng nói tiếng yêu rồi quên. Nơi đây lặng im cả không gian như ngừng trôi, em trao nụ hôn thắm trên môi nồng nàn say đắm. Anh nghe đời vui mỗi khi em cho anh lời yêu, cho anh được yêu cho đời mãi thắm tươi mùa xuân.
anh được yêu em mãi, hãy cùng anh xây đắp duyên tình. Cho anh được yêu em mãi, hãy cùng anh đi khắp chân trời mới. Dù cho đèo cao lên non xuống biển, nguyện thề anh chỉ yêu em. Mặc cho trùng dương giống gió bụi mờ, suốt đời yêu mãi em thôi. Cho anh được yêu người ơi, nhớ thương ngồi thương nhớ tràn về. Cho anh được yêu người ơi, tình này muôn kiếp không phai. Cho anh được yêu người ơi, nhớ thương ngồi thương nhớ tràn về. Cho anh được yêu người ơi, tình này muôn kiếp không phai. Yêu em nồng say khắp nhân gian như không còn ai. Em như nàng tiên đã cho anh bao niềm lưu luyến. Xin em đừng xa để phong ba không quay về đây. Xin em đừng xa, xin đừng nói tiếng yêu rồi quên. Nơi đây lặng im cả không gian như ngừng trôi. Em trao nụ hôn thắm trên môi nồng nàn say đắm. Anh nghe đời vui mỗi khi em cho anh lời yêu. Cho anh được yêu cho đời mãi thắm tươi mùa xuân. Yêu em nồng say khắp nhân gian như không còn ai. Em như nàng tiên đã cho anh bao niềm lưu luyến. Xin em đừng xa để phong ba không quay về đây. Xin em đừng xa, xin đừng nói tiếng yêu rồi quên. Nơi đây lặng im cả không gian như ngừng trôi. Em trao nụ hôn thắm trên môi nồng nàn say đắm. Anh nghe đời vui mỗi khi em cho anh lời yêu. Cho anh được yêu cho đời mãi thắm tươi mùa xuân. Đặt lên khóe môi